như là loại corona virus corona và vừa rồi trong cái đại dịch Covid ấy, các anh chị được biết ấy. Đấy, thì nó không rõ rệt ra như thế nhưng nó lại âm thầm đang ở trong cơ thể của chúng ta và đang hàng ngày gây ra rất nhiều các cái vấn đề về bệnh tật. Và hôm nay các anh chị sẽ nghe xong cái bài này, các anh chị sẽ biết là rất có khả năng những cái vấn đề sức khỏe của mình nó cũng là do cái loại virus này nó gây ra bệnh tật. Bà Nam sẽ cố gắng chia sẻ với các anh chị một cách dễ hiểu, ngắn gọn để các anh chị có thể hiểu được nó là cái gì. Thì cái phần trình bày của Nam cũng sẽ là trình bày bằng tiếng Anh, tức là cái bài trình chiếu bằng tiếng Anh. Còn Nam sẽ chia sẻ với anh chị bằng tiếng Việt để các anh chị có thể tiện theo dõi. Rồi, virus này có một cái tên gọi là EBV, và theo tiến sĩ Anthony William ấy, ông ấy nói là đây là một thủ phạm gây ra hầu hết các căn bệnh bí ẩn của con người ngày nay trên khắp nơi trên thế giới. Đấy, thế thì các anh chị có thể là tìm thấy những cái những cái thông tin này ở trong những cái cuốn sách mà Nam đã giới thiệu trong cái buổi trước. Thế còn đối với loại virus này ấy, thì nó nằm trong bộ sách Cơ thể tự chữa lành của tiến sĩ Anthony William. Và hôm nay Nam sẽ tóm tắt để cho anh chị hiểu nó là cái gì. Đấy, thì thứ nhất là về lịch sử của nó. Cái virus này ấy, nó có tên là Epstein-Barr virus. Nó là hai tên ghép của hai nhà khoa học tài ba. Một người có tên là Epstein và một người có tên là Barr. Đấy. Thế thì lần đầu tiên loài virus này ấy, nó xuất hiện vào những năm 1900. Và đến năm 1964 thì hai nhà khoa học tài ba có tên là Epstein và Barr đã phát hiện ra nó. Cho nên người ta đặt tên cái loại virus này có tên là Epstein-Barr, viết tắt là EBV. Thế thì lẽ ra ấy, cái báo cáo khoa học hay là cái báo cáo nghiên cứu phát hiện ra hai cái loại virus này, báo cáo phát hiện ra cái loại virus này, nó phải được công bố và phải được truyền thông rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng để cho nhiều người dân biết và phòng ngừa. Nhưng vì một lý do nào đó mà cái kết quả nghiên cứu của hai nhà khoa học này đã bị chìm đi. Và các anh chị có thể tìm được cái nguyên nhân tại sao ở trong cuốn sách Bí mật dinh dưỡng cho sức khỏe toàn diện của tiến sĩ T. Colin Campbell và Thomas M. Campbell. Thì trong những cuốn sách đó thì các ông ấy có nói đến cái vấn đề về những cái báo cáo nghiên cứu khoa học của các nhà khoa học chân chính đôi khi bị loại bỏ và không được đưa lên khuyến cáo về truyền thông. Và chính vì thế cho nên là cái loại virus này đến bây giờ là nó vẫn đang tiếp tục phát triển và ngày càng lan rộng. Và cho đến ngày nay ấy, thì chúng đã có hơn 60 chủng virus khác nhau. Và một điều quan trọng hơn là 60 chủng virus này nó có thể ác tính hoặc nó có thể lành tính. Nó có thể tồn tại ở trong cơ thể của chúng ta rất nhiều năm. Có những chủng virus khi vào trong cơ thể là nó gây hại ngay lập tức, nó phát tác ngay lập tức. Nhưng có những chủng virus nó ẩn chứa, nó nằm sâu bên trong cơ thể của chúng ta cho đến khi nào mà cơ thể của chúng ta suy yếu, hệ miễn dịch của chúng ta suy yếu, bắt đầu nó mới trỗi dậy để nó hoành hành và nó gây bệnh. Thế thì cái loại virus này thì nó có một cái cách lây truyền như sau. Thứ nhất là nó có khả năng lây nhiễm truyền từ mẹ sang con. Tức là khi người mẹ mang thai mà nhiễm cái loại virus này
thì người con chắc chắn cũng sẽ bị cái virus này nó truyền sang. Hay là lúc thụ thai ấy, người bố mà có nhiễm virus này thì người con rất có thể cái thai đó cũng sẽ có virus được truyền sang. Tiếp theo ấy, là nó thông qua cái con đường truyền máu. Như các anh chị biết là rất nhiều bệnh nhân là khi nhập viện thì buộc phải sử dụng máu có sẵn ở trong bệnh viện để truyền cho họ để đảm bảo cứu mạng sống của họ. Nhưng mà có ai biết được rằng là trong những cái bịch máu đấy nó không chứa virus? Không ai có thể biết được, kể cả giới y học hiện đại người ta cũng không làm được nổi cái việc là tìm xem trong những cái bịch máu đấy có chứa cái loại virus này hay không. Cho nên cái việc truyền máu là cái việc cũng dễ dàng nhất trong cái việc lây lan cái virus này từ người này sang người khác. Thứ hai là ăn ngoài nhà hàng. Ăn ngoài nhà hàng ấy thì nó có một cái tình trạng là nếu như cái người đầu bếp mà bị nhiễm cái loại virus này thì rất có thể trong cái quá trình chế biến, những cái vết xước trên tay của họ sẽ vô tình làm cho những cái gọi là gì, những cái gọi là những cái máu rỉ ra từ trên tay của họ đấy, nó cũng mang theo virus và lẫn vào trong thức ăn, và chúng ta rất có thể sẽ ăn phải đâu đó ở trong một nhà hàng nào đó. Chưa hết, nó còn lây nhiễm qua cái đường gọi là tiếp xúc qua các cái dịch cơ thể. Thì cái tiếp xúc qua dịch cơ thể này thì các anh chị thấy rõ nhất là các cái sự tiếp xúc gần gũi giữa nam và nữ, bao gồm là gì, là quan hệ tình dục và các cử chỉ hôn hít, hôn nhau. Và thậm chí là ở một số nước phương Tây ấy, thì đã xảy ra tình trạng có cái giai đoạn người ta gọi là có bệnh hôn. Bệnh hôn có nghĩa là gì? Có nghĩa là sau khi mà có những cái giai đoạn yêu đương ấy, thì hoặc là nam hoặc là người nữ sẽ có những cái triệu chứng bệnh tật khác nhau, nặng nặng dần lên. Thì cái đấy người ta gọi là bệnh hôn, tức là nghĩa là gì, nó có thể lây nhiễm qua con đường nụ hôn. Như vậy là gì? Như vậy là cái loại virus này nó rất dễ dàng lây nhiễm ở trong xã hội, ở trong môi trường xung quanh của chúng ta. Đó, thì đấy là một loại virus mà hiện nay nó đang tràn lan ở khắp trong xã hội loài người. Và theo ông Anthony William ấy, ông ấy nói là có đến 95% những người trong xã hội hiện nay đang bị lây nhiễm hay bị nhiễm cái loại virus này. Và chúng ta thì rất khó có thể khẳng định là chúng ta không bị lây nhiễm. Thế thì khi mà cái virus này lây nhiễm vào trong cơ thể của chúng ta ấy, thì nó sẽ là cái thủ phạm gây ra rất nhiều các căn bệnh bí ẩn mà thậm chí hiện nay y học hiện đại cũng chưa xác định được rõ nguyên nhân. Và theo như ông Anthony William ấy, ông ấy nói là khoảng 30 năm nữa thì nền y học hiện đại mới có thể nhận biết được ra là cái loại virus này nó đang hoành hành và nó đang gây ra bệnh tật, mới có thể định hình được là cái virus này nó như thế nào. Và những gì mà người ta biết được ngày nay ấy, trong tổng số hơn 60 cái chủng virus ấy, thì người ta chỉ biết được rất ít vài chủng virus mà thôi. Thì đấy là một cái mà đến tận ngay cả câu chuyện về nền y học hiện đại người ta cũng còn chưa phát hiện được ra. Thế thì khi mà virus EBV này lây nhiễm vào trong cơ thể người ấy, thì nó sẽ trải qua 4 giai đoạn. Nó trải qua 4 giai đoạn. Thì cái giai đoạn thứ nhất ấy là nó sẽ tiềm tàng nằm ở trong máu, nó chậm rãi tự sao chép và nó chờ đợi cơ hội. Thì trong cái buổi mà tôi nói về vi khuẩn và virus ấy, thì virus là nó có những cái giai đoạn mà nó bất hoạt. Nó bất hoạt tức là nó không có hoạt động gì cả, nó như là cái kẻ vô hình lững lờ trôi ở trong dòng máu, và thậm chí là các cái tế bào hệ miễn dịch của chúng ta nó cũng không phát hiện được ra đấy là virus. Và nó chậm rãi nó tự sao chép bằng cách này hay cách khác. Thế thì nó sẽ tích lũy cái lực lượng, làm sao đấy để đến một giai đoạn nào đấy nó đủ lực thì bắt đầu nó sẽ tuyên chiến với cơ thể của chúng ta. Thì đấy là cái lúc mà nó chuyển sang giai đoạn 2. Sang giai đoạn 2 đấy, thì nó bắt đầu biến thành hình dạng là bạch cầu đơn nhân.
Ừ. Và khi nó biến dạng thành hình, nó hiện hình thành bạch cầu đơn nhân ấy, thì cái hệ miễn dịch của chúng ta nó phát hiện ra và nó bắt đầu một cuộc chiến. Ừ. Thế thì trong cái giai đoạn này ấy, thì một người mà bị nhiễm các loại virus này ấy, sẽ thấy cái tình trạng trong 1-2 tuần đầu ấy, là sẽ thấy là họng thì hơi ngứa rát. Đấy, và cảm giác cơ thể có vẻ là mệt mỏi. Và trong vài cái tháng tiếp theo đó nữa thì sẽ cảm thấy là gì, là người nó uể oải, nó mệt mỏi này, thế rồi đau họng này, thế rồi cảm thấy là người đã hơi gây sốt này, thế hoặc là ví dụ như thấy đau đầu này, và thậm chí là thấy là có thể bị phát ban vân vân. Thì tất cả các cái triệu chứng này ấy, nó khiến cho chúng ta cảm thấy là rất là lo lắng, và trong số chúng ta sẽ có người cẩn thận sẽ đi đến bệnh viện để kiểm tra, gọi là kiểm tra sức khỏe. Và trong cái kiểm tra sức khỏe đấy thì khi xét nghiệm máu ấy, thì sẽ phát hiện ra là cái lượng bạch cầu nó sẽ tăng đột biến ở trong dòng máu của chúng ta, và bác sĩ sẽ hạ bút kết luận là gì, là anh bị bệnh bạch cầu, hay còn gọi là bệnh tăng bạch cầu, hay còn gọi là bệnh máu trắng. Đấy, và bắt đầu sử dụng những liệu pháp điều trị để làm giảm cái bạch cầu đi. Nhưng vấn đề ở chỗ là cái tế bào bạch cầu của chúng ta ấy, nó là tế bào của hệ miễn dịch, và khi các cái xét nghiệm này phát hiện ra ấy, thì người ta lại cho rằng là cái hệ miễn dịch trong cơ thể của cái người bệnh đó đang có vấn đề. Có nghĩa là người ta không phân biệt được ra là cái tế bào bạch cầu thực sự và cái tế bào bạch cầu đội lốt do virus nó tạo ra. Đấy, người ta không phân biệt được, và người ta đếm cả hai cái loại bạch cầu đấy làm là một. Cho nên là người ta thấy được cái số lượng bạch cầu đấy tăng lên đột biến trong dòng máu, và người ta nghĩ rằng là bệnh nhân này có nguy cơ là bị bệnh ung thư máu, hay còn gọi là bệnh tăng bạch cầu. Và cái này nó rất là quan trọng nha anh chị nhá. Cái này nó sẽ dẫn đến cái chuyện là phương pháp điều trị sẽ như thế nào. Đấy là vấn đề về cái giai đoạn 2. Thì trong cái giai đoạn 2 này ấy, thì đến cái giai đoạn tiếp theo, phần tiếp theo của giai đoạn 2 ấy, thì nó còn làm một việc nữa là nó kết bạn với cái liên cầu khuẩn. Các anh chị nên nhớ là cái liên cầu khuẩn là cái thứ đang đầy rẫy trong môi trường của chúng ta, và nó lây nhiễm rất là dễ dàng, đơn giản qua cái con đường ăn uống. Bất cứ ai trong số chúng ta cũng đều có nguy cơ bị lây nhiễm cái liên cầu khuẩn này. Mà đây liên cầu khuẩn này á, nó là một trong những cái nguyên nhân hàng đầu gây ra viêm ngứa ở các cái bộ phận khu vực trong bộ phận sinh sản, cơ quan sinh dục, và nó là một trong những nguyên nhân gây ra cái mụn trứng cá ở trên mặt này. Đấy, thế thì khi mà cái liên cầu khuẩn này nó lại gặp cái đám virus này thì nó trở thành một đôi bạn đồng yếu tố, và bắt đầu chúng trở nên rất là khỏe và tấn công cơ thể của chúng ta. Thế thì nếu mà chúng đi lên bên trên ấy, chúng đi lên bên trên theo dòng máu đi lên bên trên ấy, thì chúng gây ra cái nhiễm trùng về vùng xoang này, vùng khoang mũi miệng này, rồi tai vân vân. Đấy, thì đấy là những người sẽ bị những cái dạng là viêm xoang, viêm họng, thậm chí là amidan, rồi viêm tai giữa, rồi các cái khu vực ở trên mặt. Thì đấy là chúng kết hợp với nhau, chúng đi lên, chúng nó gây bệnh. Thứ hai, nếu mà chúng đi xuống dưới thì chúng sẽ gây ra viêm các cái đường tiết niệu, viêm âm đạo, viêm thận, viêm bàng quang vân vân. Đấy, và rất nhiều trong số chúng ta khi mà bị cái tình trạng viêm như vậy thì chúng ta chỉ có mỗi cách là chúng ta đi tìm thuốc kháng sinh để chúng ta dùng. Nhưng mà trong cái phần bài tôi đã nói về cái thuốc kháng sinh ấy, là nếu như lạm dụng thuốc kháng sinh ấy, thì cái thuốc kháng sinh nó lại trở thành thức ăn cho vi khuẩn. Và nếu mà cái đám vi khuẩn này nó lại kết hợp với cái đám virus thì chúng lại rất khoái khẩu cái thuốc kháng sinh. Cho nên là có uống thuốc thì chỉ được một thời gian, sau đó là bệnh nó lại dai dẳng, nó tái phát, và thậm chí nó còn nặng hơn. Rồi, thế thì đến giai đoạn 3 thì nó bắt đầu lên cái vùng gan, nó bắt đầu di chuyển đến vùng gan, rồi cái vùng lá lách để nó làm tổ ở đấy, làm hang ổ ở đấy.
Và các anh chị tưởng tượng như cái bức tranh mà tôi đã sử dụng cái công nghệ an để vẽ thì trong cái lá gan của chúng ta ấy, nó có chứa một số những cái thứ mà có thể là cái thức ăn khoái khẩu cho virus, ví dụ như là kim loại nặng độc hại, ví dụ như độc tố, thuốc trừ sâu DDT, ví dụ như nhựa, hay là một số những cái loại gọi là chất thải khác mà gan nó buộc phải tích trữ, không đào thải được kịp ra ngoài cơ thể, phải cất trữ sâu ở trong gan, thì vô hình chung trở thành những cái khu vực mà gọi là chứa nguồn thức ăn cực kỳ khoái khẩu cho cái đám virus này. Và các bạn tưởng tượng như là gì, nếu như chúng ta bị nhiễm cái virus này ấy, thì chúng sẽ tạo thành một cái hang ổ ở trong gan. Và chúng tiếp tục là gì, là ung dung sử dụng những cái thứ nguyên liệu là kim loại nặng, các loại độc tố ở trong gan đấy để chúng gọi là tăng trưởng và khỏe mạnh dần lên. Và trong cái quá trình như vậy thì chúng tiếp tục là gì, là nhân bản và tăng số lượng lên, tiếp tục đào tạo ra những cái tên khủng bố mới, những cái đám virus mới. Đấy, và chúng chờ thời cơ để chúng có thể tấn công lên các cái cơ quan khác của chúng ta. Thế thì cái vấn đề ở chỗ là khi chúng ẩn chứa vào trong gan hay là lách, thì tất cả các cái xét nghiệm hiện nay không phát hiện ra, và hệ miễn dịch của chúng ta tưởng rằng là gì, là đã dẹp bỏ, đã loại bỏ được cái đám mầm bệnh này rồi. Đấy, và set up cái cơ thể của chúng ta trở lại trạng thái hòa bình. Có nghĩa là gì, có nghĩa là coi như là không có kẻ xâm nhập. Cho nên các anh chị hãy để ý nhé, cái việc lây nhiễm của loại virus này nó giống như cái việc lây nhiễm của virus viêm gan B. Và rất nhiều người khi mà nhiễm cái virus viêm gan B ấy, thì khi mà đi khám thì được kết luận là gì, là viêm gan B thể ngủ, có nghĩa là khuyên mọi người thôi cứ về nhà tiếp tục yên tâm sống vui sống khỏe, rồi hạn chế các cái loại rượu bia nọ kia thứ để cái thể ngủ ấy nó kéo dài được hơn. Nhưng mà nó không ngủ lâu đâu, đến một lúc nào đấy ấy, nó sẽ trỗi dậy, thì lúc đấy thì gọi là đi đi kiểm tra ấy, thì lại kết luận là viêm gan B thể hoạt động. Thì có nghĩa là gì, là cái đám này nó đã tích tụ, nó đã đủ lực lượng, nó đã mạnh dần lên, và nó bắt đầu hoạt động, và nó bắt đầu là tàn phá các cái cơ quan trong cơ thể của chúng ta. Đấy là giai đoạn 3. Thì trong cái giai đoạn 3 này ấy, thì nó có thể gây ra những tình trạng như là viêm hoặc là sưng lá lách, hay là nó sẽ tiếp tục sản sinh thêm cái số lượng rất là lớn. Thế thì không chỉ là sản sinh ra số lượng, mà nó còn làm một việc là nó thải ra, nó bài tiết ra những cái chất thải độc hại của nó. Thế và thông thường là chúng ta lại được xác định là nó là những cái xoắn khuẩn, rồi nó gây ra những cái biểu hiện dương tính giả trên các cái xét nghiệm. Tức là nếu như mà chúng ta đi xét nghiệm ấy, chúng ta lại nhìn thấy, hay là các cái chuyên gia y tế người ta lại nhìn thấy là cái dạng là xoắn khuẩn, và nghĩ rằng là đấy là các loại vi khuẩn, chứ không phải là cái chất thải độc hại của loại virus này, và cũng lại bị sai lầm ở trong cái phác đồ điều trị. Ngoài ra ấy, thì cái phần mà cái xác tế bào chết ấy, xác tế bào chết mà có chứa EBV ấy, thì nó cũng lại vô cùng độc hại, và nó tiếp tục đầu độc cái cơ thể của chúng ta, và nó hình thành lên các cái độc tố thần kinh, và nó phá vỡ cái chức năng thần kinh và làm rối loạn cái hệ miễn dịch. Nó khiến cho cái hệ miễn dịch của chúng ta ấy là không biết phân biệt đâu là kẻ thù, đâu là quân ta nữa, và cuối cùng là gì, là ngăn chặn cái hệ miễn dịch không tấn công nó. Như vậy các anh chị thấy là nó cực kỳ thông minh, chứ không hề đơn giản. Mặc dù cái loại virus này là virus nói chung, nó chỉ là một chuỗi DNA đơn giản thôi, nhưng mà nó rất thông minh. Đó, thế thì khi mà nó nằm ở như này ấy, thì chúng ta sẽ thấy cái hiện tượng cơ thể bao gồm ví dụ như là gan của chúng ta nó sẽ đào thải kém. Thế rồi chúng ta sẽ thấy có cái tình trạng như là bị gọi là bị bệnh viêm gan C đó. Thế rồi các cái loại axit chlorhydric trong dạ dày của chúng ta nó sụt giảm.
nó sụt giảm. Rồi đường ruột của chúng ta bị độc hại. Đấy, rồi tiêu hóa của chúng ta bị kém đi, rồi trong bụng chúng ta cảm thấy là nó như là nó đang bị nhiễm trùng, rồi nó đầy hơi. Đấy, rồi chúng ta có những hiện tượng táo bón vân vân. Thì đây chính là những cái giai đoạn mà nó gây ra trong cái hệ đường ruột của chúng ta nó bắt đầu bị suy giảm và sút kém. Và điều gì xảy ra nếu những cái hệ đường ruột của chúng ta nó giảm sút chức năng, nó bị nhiễm bệnh như vậy, thì rõ ràng là cái việc đào thải và hấp thụ cái chất dinh dưỡng của chúng ta nó sẽ giảm đi. Thì nó sẽ dẫn đến chuyện là thay đổi các cái hình dạng cơ thể, đúng không ạ? Rồi tiếp theo, trong cái giai đoạn 3 ấy thì nó sẽ ờ, nó sẽ làm cho hệ miễn dịch bị rối loạn. Nó làm cho hệ miễn dịch bị rối loạn, và khi hệ miễn dịch bị rối loạn ấy thì cơ thể của chúng ta nó sẽ có các cái phản ứng dị ứng với các cái độc tố thần kinh. Thế thì phản ứng dị ứng này nó sẽ gây ra những cái tình trạng mẩn ngứa ở trên người. Đấy, mẩn ngứa trên người. Và nếu mà chúng ta đi kiểm tra ấy, rất có thể người ta sẽ kết luận là chúng ta bị bệnh ban đỏ hệ thống. Ban đỏ hệ thống. Nhưng mà xin thưa các anh chị, rất nhiều người bị ban đỏ hệ thống chữa mãi không khỏi, vì cứ nghĩ là đấy là cái bệnh ngoài da. Cho nên chỉ chữa quanh ngoài da thôi, còn bản chất của nó lại là do cái đám virus này nó gây ra. Đó. Thứ hai ấy là điều quan trọng hơn ấy là sau khi mà nó ở cái khu vực gan và lá lách ấy, nó đủ lực lượng rồi, nó bắt đầu nó tìm cách nó chạy lên tấn công cái tuyến giáp này. Nó chạy lên tấn công tuyến giáp, và cái quá trình mà nó chạy lên tấn công tuyến giáp ấy thì nó sẽ đi qua cái khu vực ngực, và rất nhiều virus bị túm lại ở cái khu vực ngực đấy, và nó tạo ra các cái u xơ hay là các cái u nang ở khu vực ngực của chị em, và đấy là mầm mống gây ra bệnh u ở ngực và dần dần thành ung thư vú nha. Tức là đấy là khi nó chạy lên ấy, nó chạy lên tuyến giáp ấy thì cái hệ miễn dịch của chúng ta nó biết mà. Đấy, nó chộp được cái đâu thì nó vây đấy ở đấy, và nó giữ chặt ở đấy, thì đấy nó tạo ra các u nang ở các cái khu vực vùng ngực, và cuối cùng là gây ra u tuyến giáp, u vú. Thế thì khi lên tuyến giáp ấy thì nó sẽ tấn công vào cái tuyến giáp của chúng ta. Cái tuyến giáp của chúng ta nó ở ngay cổ này, nó như cái con bướm nó nhỏ nhỏ này. Trong một bài khác tôi sẽ nói kỹ về cái bệnh tuyến giáp. Thế thì nó tấn công tuyến giáp thì nó sẽ gây ra rối loạn các cái khu vực ở tuyến giáp, đặc biệt là cái hệ miễn dịch của tuyến giáp, rồi nó gây ra suy giáp, nó gây ra viêm, và cuối cùng nó gây ra ung thư tuyến giáp. Thế thì người ta lại kết luận là thế thì hình như là hệ miễn dịch bị rối loạn, hệ miễn dịch của cái người này bị rối loạn vì cứ tập trung vào tấn công của tuyến giáp. Nhưng mà thực tế hệ miễn dịch của chúng ta nó không hề rối loạn, nó biết rằng là trong tuyến giáp có virus cho nên nó tập trung nó tấn công. Nhưng mà chúng ta ấy, thì đi khám thì lại được nhận định một cái nhận định là gì, là hệ miễn dịch của anh ấy chị nó đang bị rối loạn, nó cứ lên nó cứ tấn công tuyến giáp này. Thế là lại đi uống thuốc ức chế sự mạnh lên của hệ miễn dịch, và kết quả là những người mà uống nhiều như thuốc ức chế như thế, hệ miễn dịch giảm đi thì bệnh tăng lên. Bệnh tuyến giáp thì chưa biết có chữa được hay không, nhưng mà cuối cùng là bệnh khác thì bị mắc nhiều hơn. Rồi, thế thì có một điều rất hay là gì, là cái hệ miễn dịch của chúng ta ấy, nó có khả năng nó nhận ra cái đám virus này khi ở trong tuyến giáp, nhưng mà rất tiếc là nó không đủ lực và nó chưa đủ cái khả năng để nó tiêu diệt được cái đám virus này. Thì nó sẽ rút canxi ở một nơi nào đó trong cơ thể để nó bao bọc cái con virus đấy, tạo thành một nhà tù, nó gọi là nhà tù canxi. Để làm gì, để ngăn chặn không cho virus nó chạy lung tung, nó phát tác. Đấy, và các cái u nang hay là cái u xơ hay những cái gì đấy gọi là những cái nang keo hay là những cái gì đấy ở trên tuyến giáp mà các anh chị đi soi được ấy, thì đấy là những cái nhà tù canxi chứa các loại virus đó. Và vì nó cứ phải rút cái canxi để làm cái việc đấy, cho nên là cái tuyến giáp có thể bị sưng to lên, và xương của các anh chị có thể sẽ bị loãng xương hay bị xốp xương, bởi vì nó rút cái canxi từ trong răng, trong xương để nó làm cái việc nó bảo vệ cơ thể của chúng ta, ngăn chặn cái đám virus này nó tấn công lung tung. Cho nên những người bị bệnh tuyến giáp thì chắc chắn bị bệnh loãng xương.
Các anh các chị cứ thử ngẫm lại mà xem nha. Thì khi mà cái đám virus này ấy, nó bị bao bọc bởi cái nhà tù canxi như vậy ấy, thì nó lại không có chết. Nhớ nhá, nó còn nằm ung dung ở trong đó và nó tiếp tục nó hút cạn cái năng lượng ở trong tuyến giáp để nó củng cố lực lượng. Thì đây là cái phần đoạn cuối của giai đoạn 3, và chỉ ở cái giai đoạn 3 này thôi thì rất nhiều người đã bị các cái vấn đề khác nhau về bệnh tuyến giáp rồi. Và khi bệnh tuyến giáp suy thì các anh chị biết thế nào, nó sẽ gây ra rất nhiều vấn đề. Đấy, ví dụ như là gì, là nội tiết sẽ không được sản xuất thì sẽ gây ra là tăng cân này, mệt mỏi đờ đẫn này, rồi suy giảm trí nhớ này, rồi rụng tóc này, rồi mất ngủ này, gãy móng chân móng tay, yếu cơ bắp, và cuối cùng là ung thư tuyến giáp. Là đây là cái nguyên nhân mà gây, gọi là 95% là cái nguyên nhân gây ra cái bệnh tuyến giáp. Và sau này có một cái bài nói riêng về bệnh tuyến giáp, tôi sẽ nói kỹ hơn để các anh chị biết. Thì đây là giai đoạn 3. Và cuối cùng là đến cái giai đoạn 4. Cái giai đoạn là cái giai đoạn mà nó bắt đầu nó tấn công lên hệ thần kinh trung ương. Thì khi mà nó tấn công tuyến giáp rồi ấy, lực lượng nó đủ mạnh đủ lớn rồi thì bắt đầu tấn công lên cái hệ thần kinh trung ương. Thì ở hệ thần kinh trung ương ấy, các anh chị biết là trong đầu của chúng ta, cái dây thần kinh ấy nó như là cái dây điện ấy. Nó như cái dây điện thì nó sẽ có cái phần lõi bên trong, cái phần vỏ bên ngoài. Đấy, và cái phần vỏ bên ngoài á nó gọi là vỏ myelin. Thì cái phần vỏ này ấy, vì rất nhiều lý do mà nó bị bong chóc ra, bắt đầu nó mới hở ra cái phần lõi bên trong. Nó như là cái dây điện của chúng ta bị bong mất cái phần vỏ bọc bên ngoài ấy. Thì bắt đầu là hở ra cái phần lõi bên trong. Thì cái virus này nó nhân lúc mà có cái chỗ bị hở như thế, nó tấn công và nó bám chặt vào cái rễ thần kinh, cái lõi thần kinh này, và nó gây ra tình trạng viêm dây thần kinh. Và gây thần kinh mà bị tổn thương nó gây ra vô vàn các căn bệnh đau đầu, vô vàn các căn bệnh khó chịu ở trong đầu nha. Và đấy chính là cái câu chuyện là gì, là nhiều bệnh bí ẩn mà chúng ta không không giải thích nổi tại sao chúng ta bị. Ví dụ như là ngứa, tê bì tay chân, đau đửa đầu, mệt mỏi, hoa mắt chóng mặt, ù tai, thế rồi đục dịch kính, rồi mất ngủ, ngủ không yên, rồi co thắt ngực, co thắt thực quản, hen suyễn, rồi đau cơ, đau khớp, đau lưng, thế là bốc hỏa, rồi đổ mồ hôi đêm, rồi rụng tóc, rồi tim đập nhanh, thế rồi lo lắng trầm cảm. Đấy, thường xuyên. Thế và gì, và khi mà đi khám bệnh ấy thì người ta lại kết luận là gì, là do hormone của chị em phụ nữ đang trong giai đoạn thay đổi. Chúng ta hay được nghe là gì, cái thời kỳ tiền mãn kinh và mãn kinh. Thế là người ta đổ cho cái nguyên nhân là như vậy. Bởi vì sao, bởi vì cái giai đoạn đấy là cái giai đoạn mà cái nội tiết tố nó sinh ra rất là nhiều, và cái nội tiết tố sinh ra nhiều nó lại là cái thức ăn khoái khẩu cho cái đám virus này. Ừ. hay là hay là người ta lại kết luận là gì, là bị các cái bệnh ví dụ như đau xơ cơ, hay là đa xơ cứng, hay là hội chứng mệt mỏi mãn tính, rồi viêm khớp dạng thấp, hay là viêm màng não do virus, rồi ban đỏ hệ thống, vân vân. Thì đấy là những cái hiện tượng mà khi chúng ta đi khám thì các chuyên gia y tế người ta kết luận là chúng ta bị những bệnh như vậy. Nhưng ít khi người ta nói đến cái nguyên nhân tại sao lại có những hiện tượng mà có những cái bệnh như vậy. Thì hôm nay các anh chị đã hiểu là nguyên nhân gây ra những hiện tượng này chính là do cái loại virus này. Nó đang tàn phá và tấn công vào bên trong cơ thể của chúng ta. Tóm lại là virus EBV nhiễm vào cơ thể của chúng ta qua nhiều con đường. Nó ẩn mình trong hàng chục năm và nó chờ thời cơ để phát tác hoành hành. Các cái quá trình hoạt động của virus EBV này ấy, nó sẽ trải qua 4 giai đoạn. 4 giai đoạn, và mỗi một giai đoạn nó và đồng yếu tố của nó sẽ gây ra rất nhiều các cái triệu chứng bệnh tật khác nhau. Và bệnh tự miễn ấy, thì có đến 95% nguyên nhân gây ra là do cái loại virus này. Chất thải của nó cũng tạo ra các độc tố thần kinh và nó gây rối loạn cái hệ miễn dịch.
Và rất nhiều những cái bệnh người mà bị mắc bệnh mà gọi là rối loạn hệ miễn dịch ý, thì nguyên nhân chính là do cái đám virus này nó gây ra. Thế thì một cái hệ miễn dịch yếu ấy, thì chỉ có thể ngăn chặn cái loại virus này nó hoành hành, chứ nó không thể tiêu diệt được hết. Cho nên cái việc của chúng ta ấy, nếu muốn tiêu diệt được hết cái đám virus này ấy, thì buộc phải làm cho cái hệ miễn dịch của chúng ta nó khỏe mạnh lên. Và chỉ có hệ miễn dịch rất khỏe thì chúng ta mới kết thúc được vấn đề. Thì đây là cái cách để chúng ta hiểu, để chúng ta phản ứng và xử lý đối với những cái căn bệnh mà có nguyên nhân gây ra bởi virus. Và cuối cùng là gì? Chúng ta cần phải bổ sung các cái dinh dưỡng cần thiết, thậm chí là siêu dinh dưỡng, để chúng ta tăng cường cái sức mạnh của hệ miễn dịch lên. Và chỉ có sức mạnh của hệ miễn dịch trong cơ thể của chúng ta nó mới có khả năng giải quyết vấn đề. Rồi, tôi kết thúc phần trình bày của mình ở đây. Xin cảm ơn các anh